Chào mừng bạn đã đến với cassette, nơi lưu trữ những cuốn băng đặc biệt về văn hóa và nghệ thuật. Nước Hoa từ lâu đã được coi là biểu tượng của sự sang trọng, tinh tế, làm say đắm hàng triệu người yêu vẻ đẹp của mùi hương. Vậy, nước Hoa được khai phá và phát triển ở các thời kỳ như thế nào? Từ khi ra đời cho tới nay, nguồn gốc hình thành của nước Hoa vẫn luôn là một bức màn bí ẩn. Ngày hôm nay, hãy theo chân cả concept khám phá thời kỳ được cho là đỉnh cao của nước Hoa, thời kỳ phục hưng. Trong thời kỳ này, những nhà chế tác nước Hoa vĩ đại nhất phải kể đến là người Tây Ban Nha và Ý. Người Tây Ban Nha đã tận dụng các bí quyết cũng như kỹ thuật khoa học của Ả Rập, còn người Ý hưởng lợi từ sự giàu có và sự cuồng nhiệt của tầng lớp quý tộc đối với nước Hoa. Từ năm 1346 đến năm 1351, đại dịch hạch, cái chết đen đã trở thành nỗi ám ảnh của con người khi cướp đi 2/3 dân số châu Âu. Chính vì sự hoành hành của bệnh tật nên người dân thời phục hưng càng ngày càng ít tắm rửa hơn, vì họ cho rằng nước là một trong những yếu tố làm lây nhiễm vi khuẩn. Từ thế kỷ 16, người ta thỉnh thoảng chỉ tắm rửa và kỳ cọ những miếng vải tẩm tinh dầu lên cơ thể. Thậm chí, vua Louis XIV của Pháp được người ta biết đến là chỉ tắm mỗi năm một lần. Cơ thể không được vệ sinh kỹ càng và có mùi hôi nên người ta sử dụng nhiều hương thơm mạnh và nồng như xạ hương hay hổ phách vì sức mạnh khứu giác và đặc tính kích thích tình dục. Hay những mùi thơm khác như hoa nhài, huệ cũng rất được ưa chuộng. Người ta không chỉ xem nước hoa như mỹ phẩm làm đẹp, giúp triệt tiêu mùi cơ thể, mà còn là thuốc phòng nhiễm trùng, và họ cũng bắt đầu biết khai thác nguyên liệu từ động vật như xạ hương, long diên hương để tạo ra những hương thơm quyền lực hơn. Ở Pháp, vua François đệ nhất đã thiết lập liên minh chiến lược với Ý bởi cuộc hôn nhân giữa Henry đệ nhị và Catherine de Medici. Bà xuất giá sang Pháp cùng một chế tác gia cá nhân là Renato Bianco. Ông đã thành lập cửa hàng nước hoa tại Paris và là người mở đầu cho công cuộc phát triển nước hoa tại thành phố thủ đô này. Thời điểm này, tình hình chính trị khắc nghiệt và phức tạp. Để ngăn chặn những âm mưu tạo phản, triều đình khuyến khích giới quý tộc đầu tư về diện mạo cũng như những thú vui xa xỉ và tạo nên thời kỳ đỉnh cao của cuộc sống xa hoa với mục đích giảm nguy cơ dồn tiền đầu tư cho quân đội. Người ta mặc những trang phục cầu kỳ, mang trang sức lộng lẫy, sử dụng nhiều loại tinh dầu quý giá và sa đà vào nhiều thú vui mới mẻ. Catherine de Medici được biết đến với nhiều sáng tạo thời trang và cách mà bà sử dụng trang phục như một công cụ để thể hiện quyền lực. Cũng trong bối cảnh này, bà đã cho ra đời chiếc găng tay thơm đầu tiên được chế tạo tại Grasse. Từ đó, thành phố Grasse của Pháp trở thành trung tâm sản xuất nước hoa của châu Âu cùng sự ra đời của rất nhiều tập đoàn sản xuất chuyên nghiệp loại găng tay này. Ngoài ra, lối sống xa hoa và ngoại hình lộng lẫy là thước đo để khẳng định địa vị và sự giàu có trong xã hội lúc bấy giờ. Catherine de Medici là một trong hai người phụ nữ quyền lực nhất châu Âu và cũng là người đặt ra tiêu chuẩn về trang phục cả áo nịt ngực tôn lên cơ thể dáng đồng hồ cát. Họ trang điểm cầu kỳ, chi rất nhiều tiền cho phục sức như găng tay, trang sức, váy vóc. Người phụ nữ có ảnh hưởng lớn tiếp theo đó chính là Marie Antoinette, vợ của vua Louis XVI. Bà nổi lên như một biểu tượng của thời trang. Mức độ xa xỉ và phô trương đã làm nên thương hiệu riêng của bà. Trong lúc cả vương quốc lâm nạn đói, Antoinette đã đổ rất nhiều tiền cho quần áo, giày dép, tóc giả và trang sức, chủ yếu là kim cương, ngọc trai, rồi say sưa trong các vũ phòng xa hoa thâu đêm đến tận bình minh. Bà cũng là một người phụ nữ rất đam mê những loại nước hoa đặc biệt thì yêu cầu các nhà chế tác nước hoa tạo ra những hương thơm để phù hợp với tính cách và tâm trạng kỳ lạ của bà. Bên cạnh đó, việc phát triển của địa lý nhờ những nhà thám hiểm vĩ đại như Christopher Columbus, Ferdinand Magellan hay Vasco da Gama đã mở ra những con đường mới cho thương mại. Christopher Columbus đã mang đến những mùi hương chưa từng được biết đến từ châu Mỹ, vani và copal của Mexico, cacao, thuốc lá, dầu dưỡng của Tulu và Peru. Từ Ấn Độ, những con thuyền trở về châu Âu chứa đầy quế, canh kiến trắng, gừng, hạt tiêu và đinh hương.
Nhờ những chuyến phiêu lưu thám hiểm, con người đã tiếp cận được với rất nhiều nguồn nguyên liệu thô cũng như cách nhân giống, nuôi trồng các loại gia vị và hoa từ các nước phương Đông. Do đó, đây được xem là thời kỳ đỉnh cao của tiến bộ vượt bậc về kỹ thuật và khứu giác. Về thành tựu kỹ thuật, phải kể đến sự ra đời của máy in bởi Johannes Gutenberg vào thế kỷ 15. Việc in ấn giúp lưu giữ và lan truyền những công thức pha chế nước hoa, những cuốn sách về bí quyết sản xuất nước hoa, từ cách làm thức ăn đến cách bảo quản tinh chất được phổ biến rộng rãi ở châu Âu. Những bộ sưu tập công thức được viết chủ yếu bằng tiếng Pháp và Ý, cái nôi ban đầu của ngành công nghiệp nước hoa, được lưu hành và lan truyền giữa các quốc gia khác nhau. Một điều đặc biệt hơn cả, kỹ thuật thổi thủy tinh của thành phố Venice da Murano phát triển vượt bậc. Nước hoa và tinh dầu được cất trữ trong những chiếc bình thủy tinh đẹp đẽ thay vì các bình bằng kim loại như lúc trước, mở ra cánh cửa cho nước hoa rạng lỏng vươn xa hơn. Thế kỷ 17, người ta sử dụng hoa nhài, huệ và hồng làm nước hoa. Những hộp đựng sáp thơm trở nên phổ biến. Chai lọ đựng nhiều kiểu dáng, màu sắc và phong phú, từ trong suốt tới pha lẫn các màu khác nhau. Nổi tiếng nhất là các chai lọ mạ bạc được khắc chạm và dát kim loại quý xung quanh như vàng, bạc hay đồng. Thời kỳ phục hưng đã mang lại nguồn ánh sáng mạnh mẽ, tạo nền móng cho ngành công nghiệp nước hoa hiện đại cùng rất nhiều giai đoạn quan trọng và phát minh vĩ đại. Hy vọng rằng tập podcast về lịch sử nước hoa của thời kỳ này đã đem lại cho bạn những thông tin thú vị về mùi hương và giúp bạn thư giãn sau những phút giây căng thẳng. Cảm ơn bạn đã lắng nghe cassette ngày hôm nay. Hẹn gặp lại bạn trên hành trình khám phá những câu chuyện nghệ thuật sáng tạo tại số mới của cassette vào tuần tiếp theo.